chọn hướng đi thay vì để bị sao nhãng. Nếu bạn không tự định hướng cuộc đời mình, thế giới sẽ dễ dàng cuốn bạn vào những điều phiền nhiễu. Sự mãnh liệt tạo nên câu chuyện hấp dẫn, nhưng chính sự kiên trì mới mang lại kết quả bền vững. Khi bạn sống để làm hài lòng người khác, bạn chỉ còn là cổ đông nhỏ bé trong chính cuộc đời mình. Giá phải trả cho việc dễ chịu với mọi người là đánh mất chính bản thân mình. Những bài học sâu sắc. Benjamin Franklin từng nói về khoản đầu tư giá trị nhất, đầu tư vào tri thức là khoản đầu tư sinh lời nhất. Stephen và Mara Lemich chia sẻ về tình yêu là nhu cầu lớn nhất của chúng ta, còn sự từ chối là nỗi sợ lớn nhất. Cả đời này, chúng ta đi tìm kiếm tình yêu và tránh né sự từ chối. George Pierre, cựu vô địch UFC, nói về cách đối mặt với nỗi sợ. Khi còn trẻ, tôi nghĩ rằng sự lo lắng và sợ hãi sẽ dần biến mất theo thời gian. Nhưng tôi nhận ra không phải vậy, nó thậm chí còn dữ dội hơn. Điều duy nhất thay đổi là tôi đã học cách chấp nhận nó. Tôi biết nó sẽ luôn tồn tại, tôi biết cách đối mặt. Giờ đây, với kinh nghiệm, tôi biết mình sẽ lo lắng trước trận đấu, biết rằng sẽ mất ngủ trong tuần đó, nhưng tôi chấp nhận điều đó. Trước đây, tôi thường hoảng loạn, chỉ ngủ được vài tiếng đêm trước trận đấu. Tôi tự tạo áp lực cho mình vì nghĩ thiếu ngủ sẽ ảnh hưởng đến phong độ, nhưng giờ tôi hiểu đó là điều bình thường. Tôi chấp nhận nó, đó là một thử thách phải trải qua trước mỗi trận đấu, và dù nó vẫn khó khăn như trước, sự khác biệt là tôi đã học cách chấp nhận. Dự án kiến thức. Khi tôi quyết định phát hành tập về thói quen tốt hơn vào ngày 1 tháng 1, tuần này sẽ không có tập mới. Tôi muốn chia sẻ với bạn một vài đoạn trích từ tập đó, phòng khi bạn chưa kịp xem. Làm sao để biến những tiến bộ vô hình thành điều có thể nhìn thấy? Các công nghệ xây dựng thói quen hiệu quả đều rất giỏi trong việc trực quan hóa. Khi bạn chơi game, bạn thấy điểm số ở góc màn hình, nó tăng dần theo từng cấp độ. Mỗi khi bạn nhặt được vật phẩm hay viên ngọc, có âm thanh báo hiệu. Ngay cả tiếng bước chân khi bạn chạy cũng là tín hiệu cho thấy bạn đang tiến bộ. Tất cả những tín hiệu hình ảnh và âm thanh này giúp bạn cảm nhận được sự tiến triển ngay lập tức. So với việc ngồi viết blog hay ghi âm podcast, nơi phản hồi đến rất chậm, thì trải nghiệm này hoàn toàn khác biệt. Cha mẹ tôi thích bơi lội. Một thử thách của bơi là cơ thể bạn không thay đổi ngay lập tức khi lên khỏi nước. Nếu họ chỉ tập vì muốn thấy kết quả, thì phải mất đến 2 năm mới thấy sự thay đổi rõ rệt. Vì vậy, họ dùng bảng theo dõi thói quen, đánh dấu mỗi ngày tập luyện, rồi cuối tháng đếm số buổi và so sánh với tháng trước. Việc đánh dấu nhỏ bé đó là một tín hiệu trực quan giúp họ nhận ra mình đã kiên trì và làm đúng việc. Đó là cách để thấy được tiến trình của bản thân. Việc tìm ra cách trực quan hóa tiến trình khi xây dựng thói quen rất quan trọng, bởi vì trong mọi quá trình tích lũy, phần thưởng lớn nhất thường đến muộn.